Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay, mình lại tiếp tục cung cấp thêm thông tin cho các bạn về một vị sĩ quan, nữ sĩ quan mới dành cho các lực lượng không quân, cụ thể là các chiếc tiêm kích của chúng ta ở phiên bản 13.4. Chúng ta sẽ cùng xem nữ không quân này có điều gì đặc biệt nhé. Ok. Đừng quên cho mình một like, share, subscribe channel. Còn bây giờ xem nào. Ở trong phiên bản 13.4 này của chúng ta xuất hiện rất nhiều sĩ quan, và đây là sĩ quan thứ 3 mà mình muốn giới thiệu đến các bạn. Cô nàng này là một sĩ quan dành cho lực lượng không quân, có mái tóc đầu bạc rất đẹp. Trông ngầu lòi, trên tay đang cầm một cái điều khiển của trò chơi. Đây buồng lái. Ok. Rồi, sĩ quan này là một sĩ quan của thế hệ thứ 5 các bạn nha, và dành cho các chiếc tiêm kích và có khả năng sử dụng kỹ năng sĩ quan. Cô nàng này là của phe sư đoàn đảng trật tự các bạn ạ. Chúng ta sẽ cùng xem bộ kỹ năng của cô nàng này có điều gì đặc biệt. Đầu tiên là kỹ năng chiến thuật. Kỹ năng chiến thuật này là khi mà sĩ quan này được triển khai cho các đơn vị là tiêm kích, thì sẽ tăng cường cái khả năng gây ra sát thương chí mạng của đòn tấn công kỹ năng lên đến 20% và gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan cho mục tiêu mỗi 4 giây với hệ số là 900. Cứ 4 giây là sẽ gây ra một lần. 8 giây là sẽ gây ra lần thứ hai trong khi mà đang còn trong giao tranh các bạn ạ. Kỹ năng thứ hai là kỹ năng dạng cân bằng, có thể học được cho cả máy bay ném bom các bạn nhé. Là tăng cường sát thương và kháng sát thương của binh lính lên đến 15% mỗi loại. Kỹ năng thứ ba là một kỹ năng dạng tấn công. Kỹ năng này là tăng cường đòn tấn công kỹ năng sĩ quan lên đến 25% và đòn tấn công thường 25% nữa. Tuyệt vời. Kỹ năng thứ tư là kỹ năng dạng cân bằng, dạng đặc biệt mà chỉ dành cho các chiếc tiêm kích thôi. Là khi sĩ quan này được triển khai cho các chiếc tiêm kích thì sẽ tăng cường hỏa lực thêm 30%. Và cứ mỗi khi mà cái binh lính này gây ra một đợt sát thương kỹ năng sĩ quan thì sẽ làm giảm kháng của mục tiêu đi 3% trong 8 giây, được cộng dồn một lần trong mỗi 4 giây, tức là trong 8 giây chúng ta sẽ có khả năng giảm đi kháng là 6% và có thể được cộng lên đến 10 lần. Cái này các bạn lưu ý, bởi vì nếu như chúng ta tham gia một giao tranh đông mà hầu hết những người chơi đều có nữ sĩ quan này thì chúng ta còn bị ảnh hưởng bởi các mục tiêu khác ở trên bầu trời nữa. Tổng tất cả mục tiêu mà gây ra lên bản thân mình, lên bản thân đối thủ ấy, đấy là có thể lên đến tối đa là 10 lần. 10 lần thì trong vòng 8 giây thì các bạn sẽ hình dung là sẽ bị giảm kháng sát thương đi 30% trong 8 giây. Cứ hình dung như thế cho nó nhanh. Đấy, bởi vì khi mà tham gia giao tranh đông thì chúng ta các cái đơn vị máy bay nó bay trên bầu trời ấy, nó bay đông trên bầu trời đấy. Đấy. Thế nên là những cái đơn vị nào, máy bay nào mà bị dính sát thương kỹ năng sĩ quan, đấy, khi mà cái binh lính này gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan ấy, thì khả năng bị giảm kháng sát thương đi 3% trong 8 giây, được cộng dồn 10 lần. Và trong mỗi 4 giây thì chỉ kích hoạt được một lần thôi. Đấy. Rồi, cái kỹ năng đặc biệt, khi mà chúng ta nâng cấp cả 4 kỹ năng này lên level 5, có khả năng đánh thức được cô nàng này, Cloud Booster. Cô nàng này có một kỹ năng thêm nữa là khi mà sĩ quan này được triển khai cho các đơn vị tiêm kích thì tăng kháng sát thương của bản thân lên đến 15%. Và cứ mỗi lần đơn vị này gây ra được một đợt tấn công chí mạng bằng kỹ năng thì nó sẽ tăng cái sát thương kỹ năng đó lên 10% nữa trong 8 giây. Mình chưa nghĩ là cái chỉ số này nó có to hay không. Nhưng cứ mỗi 4 giây thì cái sĩ quan này sẽ gây ra được một sát thương là hệ số là 900 một lần. Và cái lần xuất skill này mà gây ra chí mạng thì nó sẽ được cộng thêm cái chỉ số sát thương thêm là 10%. Còn nếu như mà lần xuất skill này nó không chí mạng thì sẽ không được hưởng cái phần sát thương thêm này. Đó, các bạn lưu ý nha. Thế thì
Cái vấn đề ở đây ấy là cái sĩ quan này nên được triển khai với một sĩ quan nào đó có khả năng xuất ra sát thương kỹ năng sĩ quan. Đấy, tức là cái cặp cô nàng này sẽ phải đi kèm với một sĩ quan có khả năng tung ra các đòn tấn công kỹ năng sĩ quan nữa. Tại sao lại như vậy? Là để chúng ta còn được hưởng lợi từ cái kỹ năng này. Đây này. Đấy, nó tăng lên 25% cho kỹ năng sĩ quan thì cái sĩ quan phụ của chúng ta cũng được hưởng lợi từ kỹ năng này. Và cái thứ hai là cái kỹ năng tăng cường hỏa lực 30% này thì cái sĩ quan phụ của chúng ta nó cũng được hưởng lợi từ cái 30% này dành cho các đợt tấn công bằng kỹ năng sĩ quan. Rồi. Thế thì rà soát qua một lượt những sĩ quan mà dành cho các đơn vị tiêm kích ấy, thì mình sẽ thấy là anh chàng này là ứng cử viên đầu tiên. Anh chàng này là thế hệ thứ 5, chắc chắn là nó sẽ không lỗi thời được. Đó. Anh chàng này có khả năng gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan mỗi 4 giây là 900 nữa. Đấy, nó được thừa hưởng từ cô nàng kia. Cái bộ kỹ năng đó cộng thêm 900 này nữa, nó sẽ gây ra một lượng sát thương lớn hơn rất nhiều. Đồng thời là anh chàng này là tấn công dựa trên mục tiêu, độ bền của mục tiêu nữa. Đấy, thì cái đòn tấn công kỹ năng sĩ quan của cả hai sĩ quan này sẽ được cộng hưởng thêm lên đến 15% này. Đồng thời anh chàng này cũng có một cái kỹ năng này, tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 40%. Đấy, nó cộng hưởng với cái cô nàng vừa rồi của chúng ta ấy. Đấy, thêm nó sẽ lên thêm nhiều lắm các bạn ạ. Nhá. Đấy, còn mình chưa tính những cái kỹ năng về nghênh kích hoặc là kháng nghênh kích đâu. Đấy. Nhá. Đồng thời là anh chàng này cũng có một cái kỹ năng rất là tốt phù hợp với cô nàng vừa rồi. Đấy là gì? Là giảm kháng của mục tiêu đi. Với những mục tiêu mà bị dính sát thương, bị dính cái hiệu ứng làm chậm ấy, thì nó bị giảm sát thương lên đến tối đa là thành 35% kháng sát thương bị giảm đi ấy. Đấy, nó lại cực kỳ ăn khớp với cái kỹ năng này các bạn ạ. Đấy, nó lại khiến cho cái mục tiêu của chúng ta được giảm đi, kháng đi rất nhiều và có khả năng tối đa lên đến 30% của cô nàng này, cộng với giảm kháng của anh chàng này nữa 15% là thành 45% giảm kháng sát thương của chúng ta đi rồi. Như vậy là các chiếc tiêm kích của chúng ta nó sẽ yếu đi rất nhiều nếu như phải đối chọi với cái cặp đôi này. Ok. Rồi, một cái sĩ quan thứ hai mà cũng có khả năng tấn công sát thương kỹ năng sĩ quan, đó chính là anh chàng cánh kiếm. Đây là ứng cử viên số 2 bắt cặp được với cô nàng của chúng ta. Anh chàng này, đây, cũng có hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan. Cứ mỗi 4 giây lại gây ra được một lần với hệ số là 1100, nhiều hơn cơ. Đấy, cũng tăng cường hỏa lực này. Đấy, 20% cộng với 30% của cô nàng kia thành 50% hỏa lực rồi. Đấy, sát thương kỹ năng sĩ quan sẽ gây ra rất lớn. Đó. Đấy nhá. Rồi, còn kỹ năng ứng cử viên thứ 3 đấy chính là bóng ma địa cực. Anh chàng bóng ma này nó có cái đặc điểm hay là nó có khả năng gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan cho 3 mục tiêu, binh đoàn mục tiêu, máy bay mục tiêu ở trên bầu trời. Tuy nhiên anh chàng này mình không đánh giá cao lắm, bởi vì anh chàng này là chỉ là thế hệ thứ 2 thôi. Đó, thế nên là đến với trường hợp hiện tại thì khả năng là với những ai mà chơi 3 đơn vị tiêm kích thì chắc cũng không dùng đến anh chàng này. Mà các server mới thì chắc cũng không dùng đến anh chàng này. Nhưng mà mình vẫn giới thiệu ở đây là ứng cử viên thứ 3 sau hai anh chàng kia. Thì vì là anh chàng này còn có khả năng gây ra sát thương cho 3 đơn vị mục tiêu của kẻ địch, máy bay ở trên bầu trời ấy, với hệ số là 600. Thôi thì nghe 3 mục tiêu thì nghe nó to, nhưng mà thực tế là với cái thế hệ thứ 2 thì cái lượng sát thương của anh chàng này gây ra nó không đáng lắm. Ok. Đấy, và bộ kỹ năng của anh chàng này nó cũng không có gì đặc biệt để chúng ta có thể bắt cặp được. Đấy, nhưng mà mình vẫn nêu ở trong video clip này để các bạn nhìn thấy là với cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan là 600 này thì nó sẽ phù hợp với cả cái cô nàng này. Bởi vì với cái lần tung xác suất tung ra các kỹ năng sĩ quan thì nó sẽ có tăng khả năng được chí mạng của đòn tấn công kỹ năng sĩ quan hơn, so với việc là nếu như chúng ta bắt cặp với một cái sĩ quan mà nó không có khả năng đòn tấn công sĩ quan. Ví dụ như là các bạn bắt cặp với cô nàng nữ xà vương này chẳng hạn, thì nó không có các cái đợt tấn công kỹ năng sĩ quan, thế nên là nó sẽ không chí mạng được bằng so với việc là chúng ta triển khai cả hai sĩ quan cả, đúng không? Kể cả các bạn bắt cặp với sĩ quan kháo bạc này cũng thế thôi, nó cũng không có, cho nên là chúng ta cũng sẽ không được thừa hưởng cái bộ kỹ năng của chính cô nàng này. Ok, thì đấy là 3 cái cặp đôi phù hợp với
nữ sĩ quan này. Và dĩ nhiên mình sẽ xếp từ cao đến thấp. Đầu tiên là cái anh chàng vừa mới ra mắt ở phiên bản 13.2 là biệt đội bóng đêm này. Sau đó đến anh chàng cánh kiếm của chúng ta. Và cuối cùng là đến bóng ma địa cực. Đây là những sĩ quan mà có khả năng phù hợp với cô nàng của chúng ta. Rồi, còn với những cái bộ kỹ năng như thế này thì chúng ta sẽ học tập kỹ năng sĩ quan ra làm sao. Rồi, ở đây mình có một gợi ý cơ bản dành cho các bạn khi mà chúng ta lựa chọn sĩ quan này. Thì chúng ta cứ thiên về tấn công thôi. Chủ yếu là liên quan đến tấn công. Bởi vì là cặp đôi này sẽ không thể chống chọi tốt ở trên bản đồ được. Thế nên thành ra chúng ta sẽ phải sử dụng một cặp tăng cơ khác để lao vào giao tranh trước tiên. Còn cô nàng này sẽ đi theo sau đó. Thì chúng ta cứ chuyên về đoàn tấn công để chúng ta có thể tối đa hóa được bộ kỹ năng của các sĩ quan này. Thế thì mình giả sử là các bạn bắt cặp cô nàng này cộng với anh chàng biệt đội bóng đêm của chúng ta thì mình sẽ không học tập các kỹ năng của anh chàng biệt đội bóng đêm. Loại ra đó thì chúng ta sẽ học tập kỹ năng tăng cường sát thương là 20%, đồng thời gây ra thêm 20% sát thương dành cho những đơn vị mà nó có khiên để mình phá được cái lớp giáp của tăng cơ của đối phương trong trường hợp mà mình lao vào giao tranh. Khi mà mình phải nhắm vào các đơn vị tăng cơ của đối phương thì kiểu gì đi kiểu nó cũng sẽ có giáp, và tăng thêm 20% dành cho các đơn vị có giáp như vậy nó sẽ cực kỳ tốt. Cái bộ kỹ năng thứ hai là chúng ta có thể học kỹ năng cân bằng, tăng cường hỏa lực và độ bền. Đơn giản thế thôi. Hỏa lực 35% và độ bền 15% của anh chàng ông chú ria mép này là hoàn toàn tuyệt vời. Đấy, 35% hỏa lực này nó sẽ giúp cho các cái sát thương bằng các kỹ năng sĩ quan nó sẽ to hơn rất là nhiều. Còn nếu không thì các bạn có thể học một kỹ năng cân bằng mà tăng cường sát thương và kháng sát thương, thế là cũng ok rồi. Đấy. Còn trường hợp còn lại thì chúng ta sẽ học một kỹ năng về kháng, nhưng mà mình nghĩ là sẽ không tốt bằng chúng ta tối đa hóa lợi ích của nó đối với các sĩ quan khác nhau. Ok. Rồi. Với cái bộ kỹ năng như thế này thì các bạn có thể học tập cho các đơn vị máy bay tiêm kích của Liên minh Tự Do là cái lựa chọn tuyệt vời. Sau đó là đến sư đoàn tiên phong các bạn nhé. Còn cuối cùng thì chúng ta có thể triển khai cho cả đảng trật tự, nếu mà trong trường hợp bí quá thì chúng ta sử dụng nó. Rồi, với những cái lời khuyên như vừa rồi, các bạn nghĩ như thế nào về cô nàng này? Chúng ta sẽ thấy ở trên chiến trường, trên bầu trời, sức mạnh của các đơn vị tiêm kích nó sẽ thay đổi ra làm sao? Thì hãy để lại phần bình luận và dự đoán tương lai của trò chơi game Warpath nhé. Còn bây giờ video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo về các cập nhật mới nhất liên quan đến phiên bản 13.4. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye. Đừng quên cho mình một like, share và subscribe. Ho ho.